Xin chào mọi người, nay nhà em sẽ tiếp tục bán hết số heo còn lại trong chuỗi 46 con heo thịt lần này mà nhà em bán. Thì đây sẽ là clip làm về chuyến thứ hai và chuyến xe thứ ba. Tại vì bán một lần 46 con thì phải chia làm 3 chuyến xe nha mọi người. Vì là chuyến thứ hai em không có ở nhà nên là không có thể quay được cho mọi người cùng xem. Thì em chỉ tóm tắt lại ngắn gọn chuyến thứ hai cho mọi người như thế này thôi. Số cân, số ký của chuyến thứ hai thì em có để ở phía sau đây. Đây là số cân, số ký của chuyến thứ hai nha mọi người. Bắt đầu chuyến thứ ba thì lúc nào xe tới cổng thì cũng phải xịt khử trùng nha mọi người. Thì mời mọi người cùng xem là nhà em bán chuyến xe thứ ba này là với số heo còn lại, số cân, số ký và có đạt được 350 triệu không nha mọi người. Trong clip này thì có xảy ra một trường hợp là heo xuất chuồng mà lên xe có dấu hiệu thở gấp và co giật. Thì mời mọi người cùng xem là với trường hợp đó nhà em sẽ xử lý như thế nào nha. Thì mời mọi người xem clip hôm nay. Đây là 16 con. 39 ha. Má có bày đó là tranh ra được không?
chặt cái con thắt đè nó xuống. Rồi căng cái con thắt để cho làm vậy kia, để cái vậy cường mà đến luôn thắt lên cho nó. Bây giờ mày làm mày nằm đi đấy nó mệt đâu. Giờ đó thấy đó là sợ thấy đó cường. Thấy đó. Ngọn nó như họ cứu mình ra để nằm dùng đó hả? Bỏ con không? Mở cửa sổ nó lao không? Bây giờ ok chưa? Cái năm nước ta hả? Nhẫn này là nhiều rồi. Bảy bảy luôn, bảy mấy luôn mà đều có nó nhẫn trên Sài Gòn á, chứ còn mình không tới. Cái nó nè, năm bữa hổm nè. Đâu mình